Và Tết mang theo những mong ước bình an, may mắn, tốt lành đến tất cả mọi người. Theo những lời chúc và theo cả những đĩa xôi gấc đỏ hồng từ tay bà tay mẹ cúng gia tiên. Những đĩa xôi gấc sẽ theo tay mẹ Đình Khoa đến với mọi nhà ở xung quanh. Gấc là nhà mình tự trồng, có cây có giàn ngoài kia và để tủ lạnh, có thể dùng được khá lâu trong cả một năm. Đình Khoa vẫn gọi ngọn lửa từ căn bếp của những người mẹ là lửa ngọt tình yêu thương, tình bao dung và dành tặng những ngọt ngào qua từng món ăn cho tất cả mọi người trong gia đình. Thầm lặng suốt 4 mùa trong năm, từ những góc bếp nho nhỏ bình dị như này, những người mẹ vẫn tầm tảo, thầm lặng gom góp yêu thương, dành những ngọn lửa ngọt đó để thắp lên rất nhiều điều kỳ diệu qua những món ăn và qua những tình yêu gửi gắm.